Chào mừng tất cả các bạn đang đến với chương trình Live Job at Time. Trong số Live Job at Time lần này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vị trí Backend Tech Lead. Và mình là Tuyến, host của chương trình. Đồng hành cùng với mình ngày hôm nay là sự có mặt của hai vị khách mời vô cùng đặc biệt, đó chính là bạn Linh Trương và bạn Lộc Huỳnh, hiện đang giữ vị trí Tech Lead Backend tại Time. Chào chị Tuyến, chào Lộc, chào khán giả. Mình tên là Linh, mình đến từ đội Lending. Thì thông thường người ta hay gọi là đội cho vay, nhưng bên đội ngũ mình thì thường gọi vui là chấp cánh ước mơ. Mình làm ở Time thì cũng gần 3 năm rồi. Cảm ơn mọi người đã mời mình đến tham dự chương trình ngày hôm nay. Chào chị Tuyến, chào anh Linh, chào quý vị khán giả. Mình tên là Lộc Huỳnh, mình đến từ đội Saving Investment và Marketplace. Hiện tại thì mình đã công tác ở TimeX được hơn 6 năm và đang giữ vai trò Technical Lead ở TimeX. Và để bắt đầu chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có 3 câu hỏi khởi động để làm nóng chương trình. Ok, hai bạn đã sẵn sàng chưa? Dạ, em đã sẵn sàng. Mình sẵn sàng. Ok, câu hỏi đầu tiên sẽ là trước khi đảm nhận vị trí Technical Lead tại Time thì các bạn đã đảm nhiệm những vị trí nào rồi? Thì về mình thì mình bắt đầu sự nghiệp bằng công việc là lập trình game trên web. Sau đó thì mình dành khoảng 1-2 năm mình làm nghiên cứu về lý luận lớn. Sau đó thì chuyển sang làm về web frontend developer, xong sang full stack. Cuối cùng mình đến với Time ở vị trí backend và vừa được đề bạt lên làm tech lead ở trường nước ngoài. Với mình thì mình đã có thời gian công tác tại TimeX cũng được gần 6 năm. Thì trong quá trình đó thì mình đã đảm nhiệm những cái vai trò như là đầu tiên thì mình làm về mobile, Android. Sau đó thì mình có một thời gian làm full stack vừa mobile và vừa backend. Và cuối cùng thì mình chuyển hẳn sang làm backend và làm tech lead. Nếu một em nhỏ 5 tuổi hỏi các bạn về công việc backend thì các bạn sẽ mô tả nó như thế nào? Ok, cho bạn nhỏ 5 tuổi hả? Ok, thì chắc là em sẽ đưa ra cái ví dụ về cái việc lắp ráp, sử dụng mấy cái bộ Lego để lắp ráp đi ha. Thì ví dụ như em nói với con em đi, nếu dẫn con và nhóm bạn sang nhà hàng xóm chơi, nhà bạn đó bạn Cam đi, và bạn Cam thì là bạn Cam có sở thích là bạn Cam thích lắp ráp mô hình lắm, nên bố bạn Cam mua rất nhiều là cái đồ mô hình Lego để cho bạn nó lắp. Và bạn đang dở một cái mô hình về đoàn tàu sân ga. Thì giờ có bố bạn Cam ở đó, nhưng bố bạn Cam muốn là bạn Cam chơi với các bạn khác và bạn Cam cùng với các bạn khác cùng lắp ghép cái mô hình đoàn tàu đó, nhưng với một điều kiện là bạn Cam sẽ không được trực tiếp lắp ráp, và bạn Cam sẽ giúp các bạn lắp ráp cái đoàn tàu đó như thế nào. Tại vì bạn Cam đã đọc cái hướng dẫn trước, bạn Cam đã mường tượng trong đầu là cái đoàn tàu sân ga đó nó như thế nào, và cũng đã thử lắp một vài bộ phận ban đầu của đoàn tàu đó. Bây giờ các bạn khác thì lại có bạn thì thích là lắp sân ga đi, có bạn thích lắp đường ray, có bạn thích lắp đầu tàu, có bạn thích lắp toa khách. Thì các bạn cũng cùng nhau là mỗi bạn chia nhau làm sắp xếp một phần. Thì giờ bạn Cam đứng ở đó, bạn Cam sẽ ở vai trò là giúp đỡ thôi. Ví dụ các bạn lắp ở cái đầu tàu, các bạn có cái thiếu những cái mảnh ghép nào thì bạn Cam có thể nhảy vào bạn Cam giúp, bạn Cam kiếm. Và nếu mà các bạn không hiểu cái mảnh ghép này nó nên lắp ở đâu ở trong cái đoàn tàu thì bạn Cam cũng thể có một chút là giải thích, tại vì bạn Cam đã làm những với cái mô hình trước đó rồi, bạn Cam cũng có cái sơ bộ gì trong đầu để lắp ghép lên đoàn tàu đó. Và đến khi mà các bạn hoàn thành đi thì bạn Cam sẽ thử nghiệm xem cái đoàn tàu nó chạy trên đường ray nó có đúng hay không, hoặc là cái đoàn tàu nó vận hành vẫn ok, sân ga nó vẫn đúng có những cái chức năng như vậy. Thì cái vai trò của một tech lead thì nó sẽ là giống như cái cách bạn Cam làm hỗ trợ các bạn. Dạ. Còn quan điểm của Lộc thì sao? Dạ. Thì đối với em thì nếu mà em giới thiệu vai trò backend tech lead đến với một bạn nhỏ 4-5 tuổi thì em nghĩ là ở cái lứa tuổi 4-5 thì các bạn sẽ tập trung chủ yếu là vui chơi và học hỏi những cái điều mà mấy bạn thấy xung quanh mình. Nếu mà cái người tech lead mà đứng ở góc độ một đứa nhỏ 4-5 tuổi thì em nghĩ tech lead sẽ là người quản trò. Khi mà tham gia vào một cái game với một đứa nhỏ thì họ sẽ là người họ tạo ra cái môi trường để cho các bạn có cái không gian mấy bạn chơi hoặc là làm việc bên trong. Thứ hai là cái người tech lead sẽ là người hỗ trợ để đưa ra được những cái hướng dẫn, chỉ dẫn và những cái gợi ý xuyên suốt quá trình mà mình tham gia làm việc cũng như là chơi trò chơi. Và cái cuối cùng là cái người tech lead sẽ là cái người luôn luôn đồng hành xuyên suốt cái trò chơi với các bạn
Cảm ơn câu trả lời của hai bạn. Thì vừa rồi chúng ta vừa kết thúc xong cái phần khởi động, và bây giờ chúng ta chính thức bắt đầu vào cái nội dung chính của ngày hôm nay. Đó chính là chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn về công việc cũng như là trách nhiệm, vị trí của backend ở Time thì sẽ là có những cái gì thú vị. Hai bạn có thể chia sẻ thêm về cái hành trình mình trở thành technical lead, đặc biệt là khi mà trở thành technical lead ở Time thì trước đó các bạn đã trải qua những công ty nào hay là những cái dự án nào thú vị, các bạn có thể chia sẻ cùng với mọi người. Về mình thì trước khi mình đến Time thì mình làm ở công ty cũ trước đó, thì mình làm trong vòng 5 năm. Mình trải qua khoảng 2 dự án. Một dự án đầu tiên thì mình làm về cái sản phẩm là truyền thông cho một ngân hàng. Dự án tiếp theo thì mình làm về lĩnh vực bảo hiểm. Mình cũng có đội nhóm xây dựng một cái dự án nội bộ cho một cái công ty bảo hiểm ở Thụy Sĩ. Và sau đó thì mình vào Time thì mình làm ở bộ phận lending với sản phẩm đầu tiên đó là sản phẩm mua trước trả sau. Sau đó thì mình nhảy sang làm dự án về phòng chống lừa đảo và rửa tiền. Còn dự án gần đây nhất thì mình làm cũng là một mảng của bộ phận tín dụng, là cho vay cho các tiệm bán hàng vừa và nhỏ. Thế còn Lộc thì sao, cái hành trình của em như thế nào? Thì hiện tại là em đã làm ở Timex được 6 năm. Thì trong quá trình đó thì vị trí đầu tiên em làm ở Timex là vị trí intern engineer, và lúc đó thì em sạc với mảng mobile. Thì em làm mobile được khoảng 2 năm, và trong quá trình đó thì em đảm nhiệm cái vai trò trong việc phát triển ứng dụng kiosk. Thì nó là một cái ứng dụng để giúp cho mọi người mở cái tài khoản và có cái thẻ ngân hàng chỉ trong vòng 5 phút. Sau đó thì em có cơ hội em được trải nghiệm cái vai trò làm full stack trong khoảng 6 tháng trước khi mà em chuyển sang hoàn toàn với vị trí backend. Thì trong quá trình mà làm backend thì em đã có cơ hội em tham gia được nhiều cái product ở Timex hơn. Cụ thể là ngoài cái sản phẩm mà làm về mở thẻ và mở tài khoản, thì em có cơ hội em tham gia những cái dòng sản phẩm mới liên quan tới payment là thanh toán, và saving là tiết kiệm, investment là đầu tư, và insurance là bảo hiểm. Thì trong suốt cái quá trình đó thì riêng với phần backend thì em đã có cơ hội em làm backend với lại Java và Python. Sau đó thì em nâng cấp hơn một chút xíu là em làm backend với cloud application và serverless application, và một phần là DevOps. Thì sau đó thì em chính thức lên làm backend technical lead, và em đã đảm nhận vai trò này được 2 năm. Qua phần chia sẻ của hai bạn thì mình thấy rằng là mỗi bạn đều có một cái trải nghiệm cũng như là cái hành trình khá là thú vị. Và đặc biệt là khi mà đến với Time và đảm nhiệm cái vị trí tech lead này thì các bạn có thể chia sẻ thêm với khán giả rằng là ở Time thì công việc của một người backend tech lead sẽ là những công việc như thế nào? Thì về vai trò của một tech lead ở Time, theo quan điểm của em thì sẽ có là 3 vai trò chính. Thứ nhất là vai trò mở đường, thứ hai là vai trò hỗ trợ, và thứ ba nữa là vai trò đảm bảo chất lượng của mã nguồn. Vai trò mở đường là gì? Tại vì ngân hàng của mình đang rất là mở rộng, mình đang chuẩn bị build cái bank thứ 3, thứ 4 hoặc thứ 5. Thì như vậy sẽ cần có những cái người đi đầu để tìm kiếm những cái giải pháp tích hợp. Tức là mình sẽ cùng làm việc với bên business, gồm có là PO, BA và là kiến trúc sư trưởng, để đưa ra những cái giải pháp tổng thể về mặt hệ thống, định hình nên cái bản đồ của cái hệ thống tương lai nó như thế nào. Và sau đó mình sẽ mang những cái mảnh, những cái một phần của cái bản đồ đó về trong team để cùng nhau mình hiện thực hóa cái phần đó. Còn nữa là trong quá trình mình đi tích hợp thì mình sẽ có những cái khó khăn riêng về mặt công nghệ. Thì những anh em tech lead và sẽ có đi kèm theo một số bạn ở trong đội ngũ phát triển. Mình cùng nhau mình sẽ thử nghiệm trước, mình đánh giá trước giải pháp nó có phù hợp hay không, hoặc là lựa chọn những giải pháp nào cho nó tối ưu nhất. Còn về mặt hỗ trợ, về hỗ trợ đây nó là hỗ trợ mặt công nghệ và hỗ trợ mặt con người. Trong quá trình mình làm việc, mình tương tác với anh em trong đội ngũ phát triển thì mình cũng có thể nhận ra là anh em có những điểm gì người ta muốn cải thiện, thì mình sẽ cố gắng mình tìm cơ hội để giúp anh em có thể cải thiện những cái kỹ năng đó. Ví dụ như một số người thì muốn là thuyết trình tốt hơn, muốn trình bày một cái gì đó nó rõ ràng hơn, thì mình sẽ tìm ra những cái cơ hội ở trong những cái buổi chia sẻ, đề xuất anh em cùng tham gia buổi đó để trình bày. Còn cái thứ ba nữa là cái quản lý chất lượng về mặt mã nguồn, thì đơn giản là mình sẽ phải quản lý, tại vì cái mã nguồn thì nó không phải là mình
mình xây dựng một lần và mình dùng mãi mãi, mà nó tiến hóa theo thời gian, nó tiến hóa theo công nghệ, theo cả những cái chức năng sản phẩm mà cần bên business yêu cầu để tích hợp vào để phục vụ cho những cái ngân hàng tiếp theo. Thì như làm sao để mình quản lý, mình giảm cái số lượng cái gọi là ticket nơi công nghệ hoặc là những rủi ro về mặt công nghệ, cái số code đó để nó có thể tiến hóa một cách mượt mà theo thời gian. Thế thì Lộc thì sao, cái quan điểm của em thì với những trải nghiệm của em tại Tham thì có những cái trách nhiệm cũng như là cái công việc hàng ngày của em sẽ là sao? Dạ vâng. Thì với em cái vai trò backend tech lead ở Timex thì nó sẽ đòi hỏi mình ở khoảng 3 yếu tố: hỗ trợ, đồng hành và định hình cho team trong xuyên suốt cái quá trình mà mình phát triển cái sản phẩm, từ cái lúc mà mình có cái ý tưởng cho tới lúc mà nó ra mắt được đến tay người dùng và có hàng triệu người dùng. Thì trong xuyên suốt cái quá trình đó, cái người tech lead quan trọng nhất là họ sẽ phải đồng hành trong xuyên suốt tất cả mọi khâu trong cái quá trình mình sẽ phát triển cái sản phẩm, giải quyết tất cả những cái khó khăn vướng mắc, khúc mắc mà team gặp phải, để từ đó thì cá nhân team họ cảm thấy là đây là một cái môi trường phát triển phù hợp với lại cái nhu cầu và cái định hình của sản phẩm. Cái thứ hai nữa đó là cái người backend tech lead sẽ phải phối hợp với lại một cái community ở Timex, mình gọi là backend community, để xác định và define ra những cái architecture pattern mà ở đó tất cả các team có thể có một cái quy trình, một cái quy chuẩn họ follow và họ có thể dùng để họ phát triển phần mềm và sản phẩm. Đó là phần thứ hai. Thì ở Timex thì em có cơ hội, em đã được tham gia với rất là nhiều cái pattern mới như là microservice, event driven, cloud based, serverless và vân vân. Thì tất cả những cái thứ đó là cái người tech lead sẽ là một trong những cái lá cờ đầu của Timex để mình định hướng và mình định hình những cái khung sườn như vậy. Cuối cùng là cái người tech lead sẽ là người để hỗ trợ cho team để quản trị những cái quy trình làm việc và quản trị rủi ro trong quá trình mà mình làm việc. Tại vì trong quá trình làm việc nó sẽ phát sinh ra rất là nhiều cái vấn đề mà mình sẽ khó mà có thể giải quyết hoặc là nhìn thấy ngay từ đầu. Đó là lý do tại sao cái người backend tech lead họ sẽ là cái người sâu sát nhất với team, từ đó họ hiểu được những cái vấn đề mà team gặp phải cũng như là nền tảng công nghệ mà mình đang phải cải thiện, từ đó thì đưa ra cái chiến lược và cái tầm nhìn phù hợp cho từng giai đoạn. Yeah. Thế thì trong quá trình mà mình đảm nhiệm cái việc này thì hai bạn có gặp những cái thử thách gì mà đặc biệt mà khiến cho hai bạn có một cái ấn tượng mà các bạn muốn chia sẻ thêm trong cái buổi ngày hôm nay không? Là một thành phần trong đội ngũ phát triển, tức là mình cài đặt những cái chức năng một cách chi tiết, mình tham gia sát sao với team, định hình là một cái chức năng này nên được hiện thực hóa nó như thế nào từ đầu đến cuối. Nhưng mà ở vị trí vai trò mới thì mình lại phải tham gia nhiều hơn vào các cuộc họp với bên business để mình tìm hiểu trước về cái nhu cầu cụ thể của một chức năng, của một sản phẩm, cũng như là tham gia vào với các buổi gặp mặt với kiến trúc sư trưởng chẳng hạn. Thì đến lúc mà cái buổi team mình demo thì những cái mục tiêu mà team mình đề được ban đầu thì nó không đạt được. Tại vì đơn giản là mình đang dành quá nhiều thời gian để mình tham gia những cuộc họp, nhưng mà mình vẫn gọi là tham gia để mà cùng nhau cũng xây dựng một phần nào đó trong cái tính năng đó. Thì lúc về mình cũng có suy nghĩ lại mình cần nên hiểu rõ hơn là cái vai trò của mình cần làm gì. Nếu mà mình mà cứ như những cái thói quen cũ, vẫn cứ coding liên tục thì mình sẽ trở thành một cái trở ngại cho nhóm. Thì sau đó thì em để rút ra cái mà làm sao để hài hòa giữa cái việc là mình làm ở vị trí tech lead và mình làm ở cái vị trí hỗ trợ cho team. Tức là tại vì đơn giản là mình tham gia vào nhiều cuộc meeting với bên business thì cũng không được, tại vì thực chất là team cũng cần mình. Để giải quyết được cái vấn đề đó thì em cũng học những cái cách về quản lý thời gian cho nó tối ưu hơn. Ví dụ trong ngày em sẽ lên những cái danh sách những cái việc cần làm, cái nào khẩn cấp, cái nào nó mang ý nghĩa là cái task đó nó cũng không được yêu cầu từ cấp trên, nhưng mà nó là mang cái sắc thái là song hành, tức là những cái nhiệm vụ đó mình làm mang lại cái gì đó cho đội ngũ phát triển, cho cả nhóm. Thì em chỉ tập trung, một là cái khẩn cấp, hai là sẽ làm cái task song hành như vậy. Còn những cái nhiệm vụ khác mà thêm vào trong ngày thì em sẽ phải cân đo đong đếm xem nó có phù hợp hay không, hay nó có mức độ ưu tiên của nó như thế nào. Với em thì trong xuyên suốt quá trình làm thì thật sự mà nói em đã
trải qua và có cái cơ hội được đối mặt với rất là nhiều cái thử thách. Thì đối với em, một trong những cái thử thách mà lớn nhất mà em đã từng giải quyết được, đó là cái việc mà mình làm sao để mình có thể giúp và hỗ trợ mọi người thoát khỏi vùng an toàn. Thì như trong quá trình mình làm á, sẽ có một cái khái niệm nó gọi là vùng an toàn, mà ở đó thì tất cả mọi người đều cảm thấy là đó là cái vùng mà mình cảm thấy an tâm để mình làm việc. Tuy nhiên cái vùng an toàn á, nó cũng chính là cái giới hạn mà mình đã vô hình mình đặt ra cho bản thân của team hoặc là từng cá nhân. Và cái vấn đề nằm ở chỗ là trong quá trình mình phát triển về business thì nó sẽ cần những lúc mà mình phải phá vỡ cái giới hạn an toàn đó. Và cái vai trò tech lead là một trong những người mà gây cái sự ảnh hưởng cũng như cảm hứng cho team, để team có thể phá vỡ được cái vùng an toàn. Từ đó mình có thể phát triển đi lên cả về mặt business domain lẫn về mặt kỹ thuật. Còn cái thử thách thứ hai thì theo mình đó là vấn đề giao tiếp. Tại vì với một cái nội dung cụ thể đi, thì mình cũng nhận ra là mỗi một người sẽ phiên dịch cái nội dung đó theo những cái ý khác nhau, tùy theo cái kinh nghiệm trải nghiệm của họ. Thì đó là những cái kỹ năng mà mình cũng phải cần trau dồi. Cái tiếp theo mà mình nghĩ nó cũng là một thách thức nữa, đó là làm sao để, tại vì mình là quản lý về mặt mã nguồn mà, chất lượng mã nguồn, chất lượng tổng thể, làm sao để mình có thể giúp mọi người tập trung vào mặt chất lượng dưới áp lực của việc deadline, nó phải ra mắt sản phẩm đúng hạn. Tại thời điểm đó thì có rất nhiều thách thức nha. Thì anh đội ngũ phát triển có thể họ sẽ bỏ đi một số các thành phần, bỏ đi một số tiêu chí liên quan đến chất lượng để kịp ra mắt sản phẩm cho đúng hạn. Nhưng mà theo anh em về mặt tech á, thì chất lượng luôn luôn là hàng đầu. Mình phải bảo vệ chất lượng, tại vì chất lượng của sản phẩm chính là cái giúp mà về một mặt dài hạn đi thì khách hàng sẽ tin tưởng sử dụng sản phẩm của mình, và PO cũng sẽ tin tưởng về cái chất lượng sản phẩm mà đội ngũ phát triển tạo ra. Bây giờ ở dưới cái tình huống đó thì mình sẽ nên giải quyết thế nào? Với anh em về SM mình cũng nghĩ là cái điều cốt lõi nhất đó chính là sự minh bạch. Tức là mình phải làm sao để cả PO cả để đội ngũ business mình hiểu được những cái vấn đề về mặt công nghệ mà mình đang gặp phải. Bằng cách minh bạch thì mình cũng có thể xây dựng sự tin tưởng từ phía business nữa. Và nhiều lúc cũng hay lắm nhá, bằng cách mình mô tả những cái vấn đề của mình một cách nó rạch ròi, thì đôi lúc bên business người ta cũng có thể điều chỉnh cái yêu cầu làm sao để cho nó cân bằng, tức là giúp mình có thể giải quyết được cái vấn đề đó, tạm thời giải quyết một cách nhanh gọn và vẫn kịp thời hạn lên để ra mắt sản phẩm. Và sau đó thì mình sẽ có một cái thời gian, khoảng thời gian sau đó đủ thời gian để mình có thể giải quyết được cái vấn đề tồn đọng. Yeah. Với những gì mà các bạn vừa chia sẻ thì chị có thể hiểu rằng là vị trí tech lead khi mà mình làm việc thì chắc chắn là các bạn sẽ phải làm việc với rất nhiều team và với nhiều đối tượng stakeholder khác nhau. Chẳng hạn stakeholder ở đây của mình là PO, business owner, các bạn PA và QA, thậm chí là bên data hay là AI. Thế thì đối với vị trí này thì làm sao để các bạn có thể làm việc hợp tác tốt với các thành viên trong team cũng như là những cái team khác? Để mà mình có một cái môi trường mà làm việc tốt giữa các cái đội nhóm với nhau á, thì quan trọng nhất là các đội nhóm cần phải có một cái ngôn ngữ chung. Trong quá trình làm thì em phát hiện một cái vấn đề là mỗi đội nhóm họ làm một cái sản phẩm khác nhau, họ đến từ những cái nền tảng cũng khác nhau, dẫn đến là khi mà giao tiếp với nhau thì mọi người sẽ có xu hướng là sử dụng cái ngôn ngữ mà mình hiểu nhất. Có thể là bạn mobile, bạn chỉ nói về ngôn ngữ mobile, bạn backend cũng chỉ nói về backend, rồi business họ sẽ nói ngôn ngữ business. Thì cái một trong những cái vấn đề lớn nhất là nếu mà mỗi một cái bên họ nói một ngôn ngữ khác nhau thì cái communication giữa các bên sẽ không hiệu quả. Thay vào đó thì cái người tech lead á, họ sẽ là một cái người mà họ nên có cái tầm nhìn và cái góc nhìn nó đủ tốt để có thể hiểu được tất cả các cái ngôn ngữ, tất cả các bên. Rồi sau đó thì họ sẽ cố gắng hỗ trợ cũng như là hướng dẫn cho team để có thể có một cái ngôn ngữ chung mà từ đó mình có thể mình giao tiếp với nhau một cách hiệu quả. Thì thông thường á, là cái ngôn ngữ mà tụi em luôn định hướng cho team là cái business language, tức là mình luôn luôn dẫn dắt mọi thứ theo cái góc nhìn về business, theo góc nhìn về trải nghiệm người dùng, hơn là những cái góc nhìn thiên hướng giống như hồi nãy em nói là liên quan tới từng mảng hoặc là từng cái nền tảng. Cái thứ hai nữa là để có một cái quá trình mà làm việc nó hiệu quả đó, thì cái việc mà mình align với nhau càng sớm càng tốt, nó rất là quan trọng. Bởi vì mỗi team, mỗi cái cá nhân họ sẽ có những cái ưu tiên khác nhau, và mình sẽ hạn chế cái việc là mình đưa cái sự
yêu cầu hoặc là cái sự nhờ vả mà không có đi kèm với lại một cái timeline rõ ràng mà cụ thể. Và tốt hơn hết là nên là một cái timeline nó rõ ràng ngay từ giai đoạn đầu, cũng như là càng sớm càng tốt. Thông thường là phải từ 1 tới 2 tuần trước khi mà mình thật sự muốn các bên có thể hỗ trợ mình. Đó là cái thứ hai. Cái cuối cùng là liên quan tới cái việc là để giao tiếp hiệu quả giữa các cái bên với nhau, thì cái việc mà xây dựng cái mối quan hệ đội nhóm nó vô cùng quan trọng. Thì ở đây thì mình có thể có được những cái việc xây dựng quan hệ đội nhóm thông qua những cái buổi hangout hoặc là cái talk. Thì từ đó bạn kỹ sư họ có cái môi trường để họ có thể xây dựng quan hệ, trao đổi và hợp tác với nhau. Rồi khi mà vào làm một cái sản phẩm thực tế thì những cái mối quan hệ đó hoặc là những cái sự hợp tác đó nó sẽ có cái giá trị rất là lớn trong cái việc mà hợp tác giữa những cái bên với nhau. Mình hoàn toàn có cũng đồng quan điểm với Lộc về những cái ý kiến mà Lộc đưa ra. Thì đặc biệt là cái chỗ là mình làm sao mình hướng dẫn cho nhóm để mà định nghĩa một cái chức năng, tính năng, tức là giao tiếp thông qua cái giá trị mà một cái tính năng này mình mang lại, hoặc là giá trị đến từ việc mình tích hợp với các đội ngũ khác để cùng nhau xây dựng. Thông qua các buổi họp với các đội ngũ khác nhau thì mình cũng chia sẻ ra những cái vấn đề khó khăn nữa lẫn nhau. Tức là mình bày tỏ bên mình mong muốn là mình tích hợp với là cái tính năng của một bộ phận khác. Thì như Lộc nói thì nói chung là mình cũng phải nên sắp xếp thời gian để mình có thể nhờ sự support của họ, nhờ sự hỗ trợ của họ trước để họ có thể lập kế hoạch cho một cách nó trơn tru. Mình cố gắng mình cũng sẽ hiểu rõ những cái khó khăn của họ, thì để làm sao để mình hài hòa giữa cái giải pháp bên mình và hài hòa với cái giải pháp bên họ, để cả hai bên nó có sự cân bằng tối ưu nhất về tất cả những cái bản thiết kế của mình á. Thì ngoài cái việc là mình thiết kế, mình thực hiện hóa chức năng đó đi, mà trước khi mình thực hiện hóa chức năng đó thì mình thường sẽ là mình đưa ra một cái hội đồng gồm cũng có nhiều bên với những cái kỹ năng khác nhau, với những cái lĩnh vực khác nhau, thì họ cũng có thể xem những cái thiết kế, họ cung cấp cho mình những cái phản hồi. Ví dụ như là nếu cái thiết kế của bạn mà có tinh chỉnh đoạn này một chút thì nó sẽ phù hợp hơn với kiến trúc tổng thể chẳng hạn. Bằng cách mình tham gia những cái buổi như vậy thì mình về bản thân team cũng sẽ học được rất là nhiều thứ. Với những gì các bạn vừa chia sẻ thì mình có thể hiểu rằng là để mà giải quyết một cái bài toán về công nghệ, và đặc biệt rằng là đó là công nghệ dành cho sản phẩm ngân hàng số, thì nó vô cùng phức tạp và nó đòi hỏi cái sự tham gia của rất là nhiều bên khác nhau, rất là nhiều team. Thế thì theo hai bạn thì để mà có thể thành công trong công việc là back-end, đặc biệt là với cái vị trí tech lead, thì chúng ta cần phải có những cái kỹ năng và những cái trải nghiệm nào? Dựa theo cái kinh nghiệm của em khi đứng ở cái vị trí tech lead này, dựa trên những cái khó khăn và thách thức mà em đã trải qua, thì em đúc kết được là từ bản thân em thôi nhé, là những cái yếu tố, những cái kỹ năng mà một cái tech lead cần phải có để thành công á. Thì đầu tiên đó là delegation, thì nó dịch ra tiếng Việt là cái sự ủy thác, nhưng mà em nghĩ nó không mang cái ý nghĩa này. Quan điểm của em thích nó mang cái ý nghĩa là sự chia sẻ hơn, sự chia sẻ về mặt công việc. Tại vì ở cái vị trí tech lead thì mình phải tham gia rất nhiều là cái cuộc họp về bên business, cuộc họp về bên technical, hay là để giải quyết những cái vấn đề về mặt tích hợp đi song song với cái nhóm phát triển nữa. Thì mình chia sẻ đây là gì, là mình cố gắng những cái phần công việc nào mình mà cảm giác là mình có thể chia sẻ được các bạn trong đội ngũ phát triển có thể giúp mình, đảm đương cho mình, thì mình nên chia sẻ. Thì tại vì quý thời gian trong ngày của mình nó có hạn mà, nó không thể làm hết mọi việc một lúc được, không ai làm hết được. Bằng cách mình chia sẻ thì mình cũng có thể bị thay thế bởi các thành viên khác trong nhóm, và em cũng mong muốn là mình có thể bị thay thế bởi các thành viên khác trong nhóm. Thì để làm được điều đó thì em cũng có những cái đặt ra những cái nguyên tắc riêng cho mình. Ví dụ như ban đầu đi, với một bạn mới chưa biết đó cái phần công việc đó như thế nào, thì em sẽ chỉ nói cho bạn làm. Ở một mức độ cao hơn nữa thì em sẽ đi tham gia cùng làm với các bạn, để các bạn hiểu rõ cái phần công việc đó nó nên làm như thế nào. Và cuối cùng nữa đó chính là chia sẻ luôn phần công việc đó cho các bạn. Cái thứ hai nữa là đó là cái quản lý thời gian, thì nó cũng đúng thôi, tại vì nó cũng là bổ sung bổ khuyết cho cái phần trước. Tại vì mình cần phải giải quyết rất nhiều phần công việc cả nội bộ team và bên ngoài nữa. Cái thứ ba thì nó cũng tương tự như cái cách để giải quyết cái thách thức trước đó mà của một tech lead, đó chính là vấn đề giao tiếp. Làm sao để mình giao tiếp hiệu quả nội bộ trong nhóm, khác nhóm,
cho những người rành công nghệ là cực kỳ dễ nhé, cho những người ngoài đạo nữa. Và thứ tư nữa là sự tò mò trong mọi việc nhé, tò mò trong cái việc là về mặt kỹ thuật mình có những cái cách nào hay hơn không, hay là hiện tại bây giờ đang có những cái công nghệ nào mới hay không, mình có thể mang về mình ứng dụng trong nhóm được hay không, hay là tò mò của liệu cái phần công việc hiện tại các bạn có những cái khó khăn gì hay không, hay là về mặt mã nguồn nó có những cái yếu điểm gì hay không, mình có thể cải thiện được hay không. Thì đó là những cái câu hỏi mà em cũng hay hỏi mình trong quá trình mình làm việc. Mình sẽ phát hiện ra thực tế đang có những cái vấn đề này nảy sinh mà thực chất là mọi người cũng đang làm nhưng mà mình không biết. Em đặt những câu hỏi đó thì mục đích là sau đó thì một là mình sẽ có những cái buổi họp một mình gặp mặt một với các thành viên trong nhóm để mình chia sẻ những cái vấn đề mình quan sát, mình nhìn nhận ra được, mình thấy được. Thứ hai nữa là cũng mang vào cái buổi retrospective sẽ diễn ra khoảng buổi cuối cùng sau mỗi một tuần sprint, thì mình đi theo cái Agile mà. Thì trong cái buổi đó thì mình sẽ chia sẻ ra những cái quan điểm, những cái nhận xét, những cái quan sát của mình xuyên suốt cả một cái hành trình 2 tuần mà mình xây dựng một cái sản phẩm. Thì đối với em cái key success của một cái back-end tech lead nó sẽ thể hiện thông qua một vài cái yếu tố như thế này. Cái yếu tố đầu tiên đối với em nó sẽ là quan trọng nhất, nó chính là cái product mindset, tức là cái khả năng bạn thấu hiểu và đồng cảm được với cái business mình đang làm là cái gì, với cái trải nghiệm người dùng như thế nào, và từ đó thì tất cả những cái quyết định mình đưa ra trong xuyên suốt quá trình mình làm sản phẩm phải đặt khách hàng và business của mình là trọng tâm. Cái đó là cái đầu tiên. Cái thứ hai là một cái back-end tech lead thì em nghĩ là sẽ cần đề cao cái sự sáng tạo. Tại vì nếu mà mọi người có thể để ý cái ngành công nghiệp phần mềm á, thì là một trong những ngành mà có cái hiệu suất sáng tạo lớn bậc nhất trên thế giới. Hàng ngày hàng giờ chúng ta tạo ra rất nhiều sản phẩm công nghệ mới và nó càng ngày là càng hữu ích hơn đối với đời sống của con người. Thì đó là lý do tại sao mình cần phải đề cao cái sự sáng tạo, bởi vì cái sự sáng tạo là cái yếu tố để giúp mình có thể chinh phục những cái đỉnh cao hơn trong quá trình mà mình làm sản phẩm công nghệ nói chung và những cái sản phẩm ngân hàng số nói riêng. Rồi, cái đó là cái thứ hai. Cái thứ ba là liên quan một cái bạn tech lead thì đối với em sẽ cần phải có cái sự sâu sắc trong cái suy luận logic, cái khả năng phân tích và cái khả năng đánh giá vấn đề. Bởi vì là cái người tech lead là cái người trực tiếp định hình ra một cái khung sườn, một cái định hướng cho cái sản phẩm của mình ở yếu tố công nghệ, thì nó sẽ đòi hỏi cái người tech lead là phải có cái sự suy luận rất là logic, rất là chặt chẽ, để từ đó mình có thể liên kết được những cái nhu cầu, những cái business requirement lại với nhau. Đồng thời làm cái người tech lead đó cũng phải có cái khả năng giải quyết vấn đề rất là tốt để có thể hiểu được vấn đề ở thực tế và giải quyết nó bằng công nghệ. Và cái cuối cùng là cái khả năng đánh giá, để có thể đánh giá được những cái gì mình làm nó có thực sự phù hợp với lại cái nhu cầu thực tiễn của mình hay không. Cái kỹ năng cuối cùng mà là em nghĩ quan trọng, rất quan trọng, đó là em nghĩ là tiếng Anh. Bởi vì là mình đang làm trong một cái môi trường quốc tế và mình xây dựng sản phẩm dành cho đối tượng khách hàng là cả người Việt lẫn người nước ngoài, thì cái việc hiểu tiếng Anh đó nó giúp mình có thể có được cái sự giao tiếp hiệu quả hơn đối với những cái khách hàng của mình ở những cái quốc gia sở tại. Đồng thời á, cái việc hiểu tiếng Anh tốt nó cũng giúp mình hiểu cái văn hóa của những cái quốc gia mình đang triển khai sản phẩm. Từ đó cái sản phẩm của mình khi mình triển khai á, nó gần tới với cái nhu cầu thực tiễn hoặc là cái văn hóa của người dùng hơn. Yeah. Ngoài cái việc những kiến thức hiểu biết về lĩnh vực chuyên môn của mình, mà ở đây đó là back-end, thì với những chia sẻ của hai bạn thì chị cũng thấy được rằng là đòi hỏi rất nhiều những kỹ năng khác. Product mindset, về delegation trong công việc, communication, tiếng Anh, tất cả mọi thứ nó sẽ chung quy là về thông tin, những thông tin mình được tiếp nhận, cách xử lý thông tin nó như thế nào để mà nó giúp đem lại cái hiệu quả cao nhất trong công việc. Thế thì chị cũng tò mò rằng là hai bạn thông thường thì hai bạn sẽ cập nhật, update cho mình những kiến thức, những cái thông tin mới như thế nào và đem cái điều đó ứng dụng một cách hiệu quả vào công việc của mình. Thì để chia sẻ về cái cách thức mà mình cập nhật những kiến thức về mặt công nghệ đi, thì có một điều may mắn là ở Tham thì cái việc cái nguồn tài liệu, học liệu thì đều được cung cấp một cách rất là đầy đủ. Thì nó giúp mình tiết kiệm hơn về trong việc là mình muốn tìm kiếm là những cái công nghệ đang trending bây giờ như thế nào, hay là những cái công nghệ nào mình có thể áp dụng được vào cái công việc hiện tại. Thì ở Tham thì về mặt đọc sách đi, thì Tham cũng đã có những cái tài khoản O'Reilly
nói chung là cung cấp đầy đủ các đầu sách về mặt công nghệ mới nhất. Hoặc là Tham cũng có những tài khoản về như ví dụ như iCloud Guru để mọi người có thể lên học tập và trải nghiệm thực hành những cái kiến thức liên quan đến điện toán đám mây cloud. Các anh chị ở Tham cũng có liên hệ với những cái chuyên gia ở bên AWS để làm những cái workshop đều đặn hàng quý để mọi người có thể cập nhật về những cái kiến thức liên quan đến AWS, cái gì là những cái tính năng mới, cái gì là có những cái nào là hot trend, hay là có những cái practice gì mình có thể mang về, mình có thể áp dụng vào trong công việc. Ngoài ra thì hàng tuần cũng có những cái buổi technical sharing rồi backend practice, nơi mà các anh em khác ở trong công ty đến để chia sẻ về những cái tips, những cái solution, hoặc là họ giải quyết những cái bài toán mà họ gặp trong cái quá trình làm việc. Thì cuối tuần là sẽ có những cái buổi đó mà mình vào đó mình học rất là nhiều. Để mà mình có thể liên tục cập nhật thì em nghĩ là mình cần phải có một cái động lực đủ lớn. Và cái động lực ở đây thông thường là đối với em là cái việc cập nhật này nó mang lại cái giá trị thực tiễn rất là cao cho người dùng và cho cái business của mình đang xử lý. Cái vấn đề thứ hai là cái việc mà mình làm trong quá trình làm thì em luôn động viên tất cả các cái bạn trong team là mình làm việc là cần phải có cái sự liên tục đúc kết. Có nghĩa là mình giải quyết xong được một cái vấn đề thì thay vì mình ngay lập tức mình chuyển sang cái vấn đề kế tiếp thì hãy dành cái thời gian để mình đúc kết lại những cái kinh nghiệm hoặc là những cái trải nghiệm mà mình đã có được trong cái quá trình mình xử lý cái đầu việc đó. Rồi khi mà các bạn đúc kết á, thì tự nhiên các bạn sẽ có cái động lực để các bạn tìm hiểu thêm, bởi vì trong quá trình đúc kết các bạn sẽ phát hiện ra là có những cái khiếm khuyết hoặc là có những thứ mình có thể làm tốt hơn, thì các bạn sẽ tự nhiên, một cách rất tự nhiên các bạn sẽ có nhu cầu các bạn tìm hiểu thêm ở bên ngoài. Và đó là một cái dòng nó gọi là một cái loop để cho mình liên tục mình cập nhật cái công nghệ, và nó cũng là cái môi trường để tạo cái động lực cho mình. Cái thứ ba nữa là cái việc mình thường xuyên thực hành. Tức nghĩa là cái người tech lead hay là cái người intern chẳng hạn, không cần phân biệt cái vị trí hoặc là cái vai trò, đã là kỹ sư thì mình phải liên tục thực hành. Cái việc thực hành này nó sẽ thành thói quen, nó thành cái tiền lệ đối với tất cả các bạn kỹ sư luôn. Thì trong quá trình các bạn thực hành, nó chính là cái hành động để các bạn có thể cập nhật lại những cái technical stack mới hoặc là những cái thông tin công nghệ mới nhất. Và cái cuối cùng thì là anh Linh đã chia sẻ rồi, đó chính là cái việc xây dựng một cái diễn đàn. Cái diễn đàn nó sẽ là cái môi trường để tất cả mọi người có cái không gian để mình chia sẻ lẫn nhau. Thì khi bạn chia sẻ thì có nghĩa là bạn đã cập nhật, và cái người được chia sẻ họ cũng sẽ được cập nhật mới bằng cách này hay cách khác thôi. Thì đó là lý do tại sao ở ThimeX mình có rất nhiều diễn đàn. Một tuần có thể là sinh hoạt những cái diễn đàn đó từ 2 tới 3 lần. Và những cái diễn đàn đó thì nó đang thể hiện cái sự hiệu quả rất là cao, bởi vì là cái diễn đàn là một cái môi trường mà mọi người cảm thấy rất là thoải mái để chia sẻ mà, nên từ đó thì cái việc cập nhật nó sẽ diễn ra liên tục. Rồi cái đó là dành cho phần đông. Còn riêng với cái vị trí tech lead á, thì cái việc cập nhật đối với cái kỹ sư ở ThimeX mà làm ở vị trí tech lead trở lên á, thì nó sẽ là yêu cầu bắt buộc trong quá trình các bạn làm việc. Nghĩa là các bạn phải thường xuyên cập nhật và phải thường xuyên có được cái sự đánh giá giữa cái cách ThimeX đang làm so với phần còn lại của nền công nghiệp, để từ đó mình phát hiện được là liệu ThimeX có đang quá xa so với phần còn lại hay không, hay là ThimeX đã đạt được tiêu chuẩn của ngành công nghiệp, hoặc là thậm chí là những cái tầm nhìn nó lớn lao hơn. Thì cái việc thường xuyên cập nhật cái thông tin đối với các cái bạn tech lead, vị trí tech lead trở lên, nó sẽ là một cái hoạt động thường niên diễn ra, có thể là hàng ngày hoặc là hàng tuần. Lúc nãy Lộc cũng có chia sẻ rằng là để mà có thể được có một cái mình tạm gọi là một cái thói quen mình cập nhật những cái thông tin mới, những kiến thức mới, thì nó phải có một cái động lực. Thế thì chị cũng hỏi rõ thêm rằng là thế thì ở cái vị trí, cái vai trò này thì cái gì sẽ giúp cho các bạn có một cái động lực, có một cái niềm cảm hứng, nó giúp cho các bạn liên tục sáng tạo, liên tục triển khai những cái ý tưởng về mặt công nghệ để phải làm tốt cái công việc của mình? Cái nào là động lực đối với bản thân mình thì nó đến từ cái việc là sản phẩm mình xây dựng ra cùng với đội ngũ phát triển, mình thấy được cái sản phẩm đó nó mang cái giá trị gì cho cả doanh nghiệp, cho cả người dùng cuối. Mình thấy nó
nó hiệu quả về mặt như doanh thu, hiệu quả về mặt là nó cách thức nó xử lý nó vẫn ổn định khi mà cái số lượng traffic nó cao, tức là số lượng người dùng đang sử dụng sản phẩm nó tăng đột biến á. Rồi với là cái tính ổn định của hệ thống nữa, đó là những cái thông số đo lường. Mình cảm thấy là mình vui hơn khi mà mình có thể có những cái giải pháp mà mình giúp tăng cái tính ổn định, tính linh hoạt của hệ thống. Thứ hai nữa là động lực về mặt con người, tức là mình là đi hỗ trợ, mình song hành với nhóm và mình bằng cách mình quan sát với những cái sự giúp đỡ của mình đang làm cho những cái thành viên khác trong nhóm càng ngày nó càng tốt hơn. Mình thấy đó thông qua từng cái thời gian, từng cái string đi, mình thấy mọi người đang càng ngày càng tốt hơn về mặt kỹ năng cứng, kỹ năng mềm. Thì đó cũng là những cái động lực khiến cho mình cảm thấy vui vẻ khi mà mình làm việc hàng ngày. Thì thật ra em cũng muốn bổ sung một cái ý của anh Linh ở cái ý đầu tiên là về cái vấn đề động lực. Thì thật ra là em hoàn toàn đồng ý với cái việc là mình có cái động lực, cần phải có một cái động lực nó đủ tốt thì mình mới có thể duy trì được cái nguồn năng lượng tích cực đến với mọi người. Thì em có thể chia sẻ một cái câu chuyện thực tế ở TimeX là vào những cái giai đoạn đầu tiên khi mà xây dựng sản phẩm, trở lại những năm 2017 2018. Thì lúc đó là sản phẩm vẫn chưa ra mắt đến tay người dùng cuối, và hầu hết tất cả mọi thứ mà các đội ngũ kỹ sư TimeX làm tại thời điểm đó nó được xem là một cái sản phẩm ở dạng prototype thôi, có nghĩa là mình chưa mang ra mắt công chúng được. Rồi sau đó thì có một giai đoạn ngắn em có cơ hội em được đi sang Nam Phi để thực địa. Thì thực địa là một cái hoạt động thường niên của TimeX để giúp cho các bạn kỹ sư có cái cơ hội các bạn đi đến cái nước sở tại mà mình đang triển khai cái ngân hàng để có thể trải nghiệm được cái sản phẩm của mình ở góc độ người dùng cuối. Thì lúc mà em có cơ hội được đi thực địa đó thì em có cơ hội em trò chuyện trực tiếp với lại một số người dùng cuối, và lúc đó thì ngân hàng chỉ có khoảng vài nghìn người dùng thôi. Thì có một người dùng là một cô cũng tương đối lớn tuổi, có lẽ là bằng tuổi của mẹ em. Thì cô ấy chia sẻ một cái cảm nhận là cô ấy đã ở Nam Phi rất là lâu rồi, gần như là từ lúc sinh ra cho tới nay cô ấy 40 mấy tuổi, nhưng mà cô ấy không đủ cái khả năng để cô ấy tiếp cận với lại những cái dịch vụ tài chính vì là một số vấn đề liên quan tới cái luật lệ ở đó. Nhưng mà nhờ vào cái sản phẩm Digital Bank mà bây giờ cô ấy lần đầu tiên sau mấy chục năm cô ấy mới có thể tiếp cận được cái vấn đề về tài chính. Và cô ấy nói là bây giờ cô ấy đã có cái tài khoản ngân hàng để có thể sử dụng cho những cái mục đích cá nhân rất đổi bình thường, ví dụ như là đi chợ, đổ xăng hoặc là đóng học phí cho con. Thì cái lúc đó mình nhận thấy được rằng là cái sản phẩm của mình đó, thật sự là nó có cái giá trị cộng đồng rất là lớn và người ta rất là quý trọng cái sản phẩm của mình. Thì nó chính là cái động lực giúp em giữ tới ngày hôm nay là em biết rằng là những cái thứ mình làm chắc chắn sẽ có một cái ý nghĩa lớn lao cho cộng đồng. Và từ cái thời điểm mà chỉ vài ngàn người dùng thôi mình đã có cái động lực như vậy rồi, thì chưa nói gì đến cái giai đoạn này chúng ta có khoảng vài triệu người dùng. Sự động lực rất lớn, và tương lai vài năm nữa là hàng chục triệu người dùng nữa sẽ đến. Và đặc biệt hơn nữa là chúng ta sẽ có cơ hội mang đến cái sản phẩm do chính chúng ta làm ra cho chính người Việt Nam sử dụng. Đúng rồi. Thì đó chị nghĩ cũng sẽ là một cái niềm động lực to lớn hơn nữa dành cho tất cả các thành viên trong đội ngũ về sản phẩm cũng như là công nghệ của công ty của mình, để có thể mang đến những cái trải nghiệm tốt nhất, không chỉ cho thị trường quốc tế mà là trong thị trường trong nước của mình. Chúng ta đang đi đến phần cuối cùng của buổi trò chuyện ngày hôm nay. Một phần mà mình tin chắc rằng là các bạn ứng viên ở ngoài kia cũng đang rất là tò mò là không biết rằng là ở môi trường làm việc tại Time có những cái cơ hội phát triển nghề nghiệp như thế nào, hay là có những điểm gì mà thú vị mà các bạn cần nên ứng tuyển ngay. Thì cái cơ hội phát triển ở Time ấy, thì mình có hai cái điểm mà mình thấy ấn tượng nhất. Thứ nhất là về các anh chị ở Time đã xây dựng một cái framework gọi là Grow Framework. Cái đó là mình cũng rất là ấn tượng, tại vì đây là công ty đầu tiên mình thấy có một cái framework nó chuẩn chỉ như vậy. Nó có từng level, từng role và có những cái tiêu chí mà công ty mong đợi ở những cái vị trí đó cần phải đạt được. Đó cũng là cái kim chỉ nam để cho các anh trong công ty có thể nhìn vào để biết là được là mình cần phải phát triển những kỹ năng nào để có thể đi lên bước cao hơn trong cái vị trí của mình. Cái thứ hai điểm mà mình đặc biệt ấn tượng
là trong cái thời gian đầu mình vào tham á, là mình mới phát hiện ra là có như anh nhiều là platform tech lead hiện tại, nhưng trước đây anh vào tham với vị trí là QA, hoặc là có những anh chị em SM là đi lên từ backend, hoặc có những anh em backend lại đi lên từ mobile như Lộc đây. Và gần nhất là có anh em backend trong nhóm bên cạnh muốn có cơ hội để thử thách mình ở trong cái vị trí là AI engineer, thì công ty luôn tạo cơ hội và chào đón mọi người thử thách những cái vị trí mới mà mọi người mong muốn mình làm. Đó là những cái điểm mà em thấy rất là ấn tượng. Nhân đây thì em cũng sẽ xin bổ sung một số cái ý liên quan tới cái cơ hội phát triển nghề nghiệp ở vị trí backend engineer ở TimeX, và đặc biệt là vị trí technical lead. Thì cái đầu tiên là về cái tầm nhìn của cái sản phẩm. Thì TimeX là tập trung xây dựng ngân hàng số, và hiện tại thì đã có hàng triệu khách hàng đã tin dùng cái sản phẩm của TimeX rồi. Cho nên đối với vị trí backend thì các bạn engineer sẽ có cái cơ hội để mình phát triển những cái sản phẩm ở cái mức độ rất là lớn, mà có thể dùng để có thể xài được bởi hàng triệu người. Cái ý thứ hai là ở TimeX thì mình có cái sự chuyên sâu rất là cao liên quan tới cái việc phát triển cái backend. Cụ thể là các bạn có cơ hội các bạn sẽ làm việc trong môi trường cloud của Amazon, rồi phát triển những cái dòng application rất là mới trên thị trường, ví dụ như là serverless, ví dụ như là event driven, ví dụ như là data, AI, platform, DevOps. Thì những cái skill set đó nó sẽ hỗ trợ rất là đa dạng trong cái quá trình phát triển sự nghiệp của các bạn kỹ sư ở TimeX. Và cái cuối cùng là cái môi trường làm việc luôn luôn là cực kỳ năng động, vui vẻ, và các anh em cực kỳ nhiệt tình hỗ trợ nhau. Thì những cái vấn đề đó nó sẽ giúp các bạn là có được một cái môi trường mà ở đó các bạn hoàn toàn có thể yên tâm trong cái việc mà phát triển các cái kỹ năng cá nhân, cũng như là hỗ trợ các cái bạn khác trong xuyên suốt quá trình làm việc. Và câu hỏi cuối cùng của buổi chia sẻ ngày hôm nay đó chính là tại sao các bạn ứng viên nên apply ngay vào Time? Okay. Với mình nghĩ đó là cái lĩnh vực của mình, công ty mình đang làm hướng tới, đó là xây dựng một cái ngân hàng số đa quốc gia. Đi kèm với đó rất là nhiều thách thức, những bài toán hay cần phải giải quyết. Với em thì em xin phép bổ sung thêm một cái điều đặc biệt ở TimeX là các bạn kỹ sư ở TimeX sẽ có cái cơ hội được tham gia xuyên suốt toàn bộ cái chu trình phát triển phần mềm, từ cái khâu lên ý tưởng cho tới khi mà cái phần mềm được ra mắt và được tin dùng bởi hàng triệu người dùng. Thì cái môi trường như vậy là một cái môi trường mà các bạn sẽ cảm nhận được là cái vai trò cũng như là cái giá trị mà mình mang lại cho người dùng một cách rất là sâu sắc. Và đồng thời thì ở TimeX thì TimeX có một cái văn hóa rất là hay, đó là cái sự ghi nhận và cái sự tưởng thưởng đối với những đóng góp của tất cả các bạn nhân viên ở đây. Thì cái sự ghi nhận và cái sự tưởng thưởng này là một cái động lực rất là lớn để các bạn có thể có những cái đóng góp nó hữu ích và nó tuyệt vời hơn trong quá trình mà các bạn làm. Và cái sự tưởng thưởng thì nó sẽ diễn ra hầu như là hàng năm, và được đông đảo các cái kỹ sư cũng như là ban lãnh đạo tham gia vào. Chị làm rõ hơn đó chính là chương trình All Star Awards của mình, cũng như là những cái phần khen thưởng cuối năm, và đặc biệt là cái văn hóa ghi nhận đó chính là cái phần kudos của công ty mình. Thì các bạn mỗi lần mà các bạn khi mà làm một cái điều gì đấy có ích cho những người khác thì sẽ được nhận cái lời ghi nhận, lời cảm ơn từ tất cả mọi người. Thì chị nghĩ rằng là đó cũng là một cái văn hóa mà chúng ta vẫn đã và đang làm rất là tốt ở Time. Và một cái điều cuối cùng rằng là chị cũng thấy rõ ràng rằng là với cái sự gắn kết của Lộc và Linh với Time trong thời gian qua, một bạn là 6 năm, một bạn là 3 năm, thì nó cũng nói lên được rằng là ở đây ở Time nó vẫn đang tạo ra những cái giá trị mà các bạn cảm thấy rằng là mình có thể đóng góp và phát triển cái cơ hội, cái nghề nghiệp của mình ở đây. Rất cảm ơn cả hai bạn đã dành thời gian tham dự chương trình Live Job at Time với vị trí Backend Tech Lead ngày hôm nay.
Và thay mặt cho ban tổ chức chương trình, chị cũng chúc hai bạn có thật nhiều sức khỏe, có thật nhiều cái niềm cảm hứng mới trong công việc, và có thể mang đến nhiều cái giá trị hơn cho team, cho công ty, và cũng đặc biệt hơn đó chính là mang đến những giá trị tốt đẹp cho khách hàng của chúng ta. Một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều. Và đó là những chia sẻ đến từ hai vị khách mời Lộc Huỳnh và Linh Trương cho vị trí Backend Technical Lead của chúng tôi ngày hôm nay. Hy vọng rằng các bạn đã có được những thông tin vô cùng hữu ích, và hẹn gặp lại các bạn vào số tiếp theo của chương trình Live Job at Time. Xin chào và hẹn gặp lại.